Come on! Oh! Must awaken the test subjects. Whatever you're thinking of doing, don't do it! Yes, sir! You do not want to meet what's on the other side of that door. Go, go, go! Spiderman! Come here! Spiderman! Silly boy! Parental! Hero! Hey, you! Stop the process! Hey, you! Where did he go? Nope. Nope. Disgusting. Good. That's good. Target locked. Come on! Come on! It up! Shame on you! Go, go, go! Got it! I'm gonna pump you full of lead. What's wrong? Hey! Hey, hey! Hey! Hey, hey! What are you doing? Get the hell out of here! Whoa! Go! Damn it! Go! I've got it! I'm gonna pump you. What's up? Aha! Perfect. Hey, you! I'm hurt. I'm hurt. Hey, you! Get out of here, man! Go, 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 go! Okay, okay, apa? Come Yes, sir!
Eat this, you bastard! What? You're doing it in my swamp! Hey, you! Help me! Help me! Hiya! Perfect. Good gravy! Yes, sir. I'm gonna pump you full of lead. Come on! Zippity-doo! Hello? honey. Whoa. Hey, what happened? Wow. Love that. Oh, baby. Come on! I've got it! Yay! Damn away! Hey, you! Hey! Eat this, you bastard! Oh, man! Hey, you! What? Hey, you! What are you doing? Oh, pretty please! This is bullshit. No, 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 no. Hey, you! Hey, you! Are you ready? Watch it with that thing. Hurry up! Spiderman! No! Go, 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 go! No. Oh, no. Oh, God. Hey! Uh-oh.
Disgusting. Hooray! Perfect. Shut up! Hãy thua kém! Disgusting. Get away! Hulk! Smash! You must die! Oh, pretty please! Is kien! Oh no! Sao thế nhỉ nhỏ? Tôi vừa mơ thấy ác mộng. Ui giời, tưởng cái gì yếu đuối thế, đi chơi không? Tôi buồn ngủ lắm. Được ngày nghỉ cuối tuần, nay đi ngủ. Kệ tôi. Thế thôi, mình đi nhà đen. Cậu thích đi đâu? Tôi thích đi biển. Tôi thích núi hơn. Đi biển sướng hơn để ngắm gái. Cậu chẳng biết gì. Đi núi cao thích hơn đi biển. Sao thích bằng đi núi được? Đi biển sướng hơn.
đi trước đi. Tôi đi vệ sinh tí đã. Tôi đi chồng tôi rồi nhá. Đen, có chuyện gì vậy? Đen. Is the end. Kien. Tốt lắm, tôi có thể nghỉ ngơi. Vẫn còn một tên nữa thì phải. Dạ đúng rồi ngài. Nó là nhiệt đó, tôi biết nhà nó. Người nhiễm đã đến lúc tuyệt chủng. I'm gonna pump you full of lead. Chỉ còn mỗi phòng này thôi. Oh man. Có khi nào nó biết chúng ta đến đây rồi trốn mất không? Không thể nào. Thằng nhện đen nhện cam đã chết, không thể về báo tin được. Nó chỉ quanh quẩn đây thôi. Không thể nào. Đi đi. Nhện đen, nhện cam. Nhện đen, nhện cam, tôi sẽ trả thù được các bạn. Dạ, thưa ngài. Đã giết được hết bọn người nhện chưa? Dạ, có sốt thằng nhện đỏ. Bây giờ đàn em của mày đâu? Đàn em bị giết hết rồi. Vô dụng! Tao nuôi chúng mày bao lâu này mà có mỗi việc đấy cũng không làm được. Thưa ngài, bây giờ phải làm sao? Ở đây nguy hiểm, rút khỏi đây đã rồi tính. Nhện đen, nhện cam, tôi sẽ trả thù được các bạn. What?
Chúng mày ra đây! Tao không tính sổ với bọn mày! Trả lại vàng cho tao! Trả lại cho tao! Thù này nhất định tao sẽ trả! Chúng mày ở đây đấy! Đồng tử, đây em lại súng gì vậy? Khẩu súng này sẽ hủy diệt toàn bộ thế giới. Mày hãy nhìn đi. Chỗ zombie này sẽ đi làm việc đó. Đi thôi. Yes, sir! What a box! Zombie! Help me! Hey you! Cảnh sát! Hey you! Siêu nhân! Tại sao lại có nhiều zombie như thế này? Chắc chắn là tên bác sĩ bệnh hoạn kia đã làm ra việc này. Siêu nhân đỏ, cố lọ phần bên đấy, cố lọ bên này. Chúng ta không ăn thua, để tôi. Siêu nhân, chúng ta đi thôi, phải tìm hang ổ của tên bác sĩ. Ok. Đồng tử! Bọn người nhận là siêu nhân đã tới đây rồi. Đúng lúc lắm.
Người nhện, để tôi. Nhện đỏ, tôi có cách này. Về thôi, chúng ta phải báo cáo việc này với cấp trên. Go, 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 go! You must die! Tài đâu rồi? Spiderman laser! Rõ ràng mình vừa đứng ở đây mà. Ai đấy? Ai đấy? Có người ở đây à? Spiderman, may quá. Spiderman, tôi bị lạc đường. Giúp tôi thoát khỏi nơi đây với. Okay. Hồi nãy tôi đi qua cánh cửa này, xong qua cánh cửa kia, xong vòng đi vòng lại ở đây, không thoát ra được. Ôi giời ơi cô. Sao anh không giống người nhảy vậy? Đuổi theo nó tao. Alo, nhện đỏ chính là kien. Cậu bị hâm à? Tớ với nhện kem ở đây từ sáng với nhện đỏ. Nhện đỏ có đi đâu đâu? Sao biến thành người nhện rồi? Mau lên xuống tới nhá. Ok. Cảnh sát bị biến thành nhện rồi. Cái gì? Sao lại có thể thế được? Thôi, chúng ta đi đến đấy xem sao. Rồi. Tao vào bên trong rồi. Nhện đỏ, trên vai cậu có nhện. Hey! Tôi ở đây. Chuyện này là sao? Killer người nhện là sao? Tôi nhìn thấy nhện đỏ, biết cảnh sát thấy có nhện khổng lồ. Không thể có chuyện đó được. Cả người này tự ở cùng nhện xanh và nhện cam. Không còn thời gian để tranh cãi nữa. Chúng ta phải đi tìm cảnh sát thôi. Ta phải chia thành 4 hướng. Chia ra đi. Oh, man. Cảnh sát, cô ở đâu?
Sao rồi? Đã tìm thấy cảnh sát chưa? Chưa. Rộng ạ. Chúng ta tìm công xuể. Hiên khổng lồ. Tài đâu rồi? Spiderman laser! Làm dần vào đây thôi. Đi. Trò chơi mới chỉ bắt đầu thôi.